Trong lúc Chu Bá Vũ ngắm nhìn vũ khí của hai kẻ đến thì cây cột cổng to tướng nơi anh ta vừa đứng đã bị hai người này đập cho vỡ nát. Ta không việc gì phải gấp gáp, cứ rền rứ kéo dài trận chiến này thôi. Chu Bá Vũ vừa né tránh vừa múa máy Sử Băng Phong kiếm ra, một hạo kiếm khí băng hàn như muôn vàn mũi trông sắc lẹm phóng về phía hai người kia. Hừ, kiếm của tên này vô thanh mà lại còn nhanh vô cùng. Dù ngầm thán phục tài dụng kiếm của Chu Bá Vũ, nhưng Sát Cáp và Ba Bố cũng chẳng tỏ ra nao núng, kẻ vung đao người vung côn đập tàn nát hết băng kiếm đang lao tới này. Tên to con cồng kềnh như cái lu này thấy có vẻ nặng nề chậm chạp, vậy thì ta thu tập hắn trước đi vậy. Thấy Ba Bố có vẻ cục mịch, Chu Bá Vũ nhận định là dễ nuốt hơn cả nên liền chĩa băng phong kiếm tới la liếm. Nhưng mũi kiếm vừa xuất ra thì không còn thấy Ba Bố đâu nữa, khiến Chu Bá Vũ không khỏi giật mình, nhận định sai lầm ắt phải nhận lấy hậu quả. Tấm lưng thẳng đuột của Chu Bá Vũ đã ăn ngay một vụt từ cây côn của Ba Bố. Này anh bạn trẻ, có phải là ngươi coi thường tấm thân này của ta nên mới chọn ta để chén trước phải không? Ngươi tự cho mình là thông đấy à? Vậy thì ngươi đáng bị đánh lắm. Ba Bố nhận thấy Chu Bá Vũ có ý xem thường mình thì bực dọc ra mặt. Ba Bố đúng là có thân hình quá khổ, nhưng trời lại cho hắn ta một sức mạnh phi phàm. Với sức mạnh của mình, cách tấn công của Ba Bố thật sự rất khủng bố. Cũng vì thân hình quá khổ này mà Ba Bố không có được sự nhanh nhẹn. Sau nhiều lần thi trượt vào hàng ngũ vệ binh của Kim Quốc, hắn ta đã không ngừng khổ luyện bộ pháp để khắc phục đi nhược điểm của mình. Chu Bá Vũ không biết điều này nên chỉ vì một khoảnh khắc đánh giá sai lầm mà giờ đây đã tự tìm khổ. Thân hình Chu Bá Vũ bị côn của Ba Bố đánh văng đi như trẻ con đánh khăng, đòn đánh không nhẹ nên Chu Bá Vũ ộc xì dầu là chuyện đương nhiên. Nhưng hỏa vẫn chưa hết, vì ngay lúc văng đi đó Sát Cáp đã muốn nanh soi sấn sổ chém xả vào anh ta. Chẳng biết phải làm sao cho đúng, Chu Bá Vũ vội sử đại ra một chiêu trong băng phong kiếm ngăn lấy đao của Sát Cáp. Ôi, mới bị đập một côn của tên đầu to xấu xí đó thôi mà ta đã đau đến lủng cả phổi rồi. Chu Bá Vũ vừa nhớ đến Tào Tháo thì Tào Tháo đã tới ngay sau lưng. Ba Bố quả là quá nhanh, khi Chu Bá Vũ chân vừa chạm đất thì một đống côn pháp của hắn ta đã như Thái Sơn áp đỉnh ụp xuống đầu Chu Bá Vũ. Chu Bá Vũ cuống cuồng né tránh, nhưng kình lực khủng bố khi côn chạm đất làm mặt đất rung lên khiến anh ta không thể đứng vững. Chưa kịp đứng lên thì một vệt sáng như ánh chớp đã lướt qua mặt của Chu Bá Vũ. Ánh sáng đó chính là đao của Sát Cáp đã như nanh thú xuyên thẳng qua bụng của anh ta. Ở mặt trận của Vô Tình lúc này tình hình cũng không khả quan hơn là bao. Lỗ Lỗ Như Đao cùng cây roi chăn bò của mình đang liên tục dồn bức khiến Vô Tình phải lao đao né tránh. Vô Tình trong đợt tập kích đầu tiên đã sử dụng gần như tất tay ám khí trong ỷ vân tọa nên giờ đây có vẻ hơi rén. Có cơ hội rồi. Vì ám khí không còn nhiều nên Vô Tình phải cẩn trọng hơn trong mỗi lần sử dụng. Vừa thoáng thấy Lỗ Lỗ Như Đao thân thủ chậm lại, ám khí tứ tuyệt khí liền được Vô Tình sử ra. Muốn gây khó cho ta ư? Vọng tưởng. Lỗ Lỗ Như Đao giờ đây đã biết về cách hành chiêu của Vô Tình, y không còn bị bất ngờ bỡ ngỡ như lúc ban đầu nữa. Roi trong tay Lỗ Lỗ Như Đao được hắn ta quán đầy kình lực rồi vẫn múa tạo thành một vòng xoáy xung quanh cơ thể khiến ám khí của Vô Tình không thể xâm nhập. Vừa tấn công ở cự ly xa lại có thể thu về hộ thể khi cần thiết. Kỹ năng dùng roi của tên này quả thật cực kỳ xảo diệu. Trong khi Vô Tình còn đang ngắm nhìn Lỗ Lỗ Như Đao nhảy dây thì một bóng người như hỏa đạn hùng hục áp sát. Người tấn công đó không ai khác chính là đồng bì thiết cốt Na Bá. Vừa cảm thấy kình khí lăng lệ của Na Bá, Vô Tình lập tức re xe tránh né. Đòn đánh của hắn bằng tay không mà có thể làm nứt đất vỡ đá. Sức mạnh trong quyền của hắn ta không thua kém gì Nhị sư đệ, thật bá đạo. Na Bá dù quyền này vồ hụt con mồi nhưng oai lực mà hắn ta sử ra đủ khiến kẻ thù khi nhìn thấy phải chấn kinh động phách. Dũng mãnh nhưng đầu đất thì cũng chỉ là chú trâu ngứa sừng húc bệnh mà thôi, có ngon thì đỡ đi này. Vô Tình trong lúc lui người né tránh cũng đồng thời tung ám khí phản kích lại Na Bá. Thật không thể tin được, Na Bá chỉ với một cái gồng người cương cứng lên đã làm cho múa ám khí của Vô Tình dội văng ra ngay khi chạm tới da thịt. Hắn ta luyện thứ tả công võ học gì mà khiến da thịt cứng chắc thế kia vậy kìa. Vô Tình thất sắc hoang mang thì cũng đúng thôi, vì minh khí tứ tuyệt của anh ta cực kỳ sắc bén, từ khi triển lộ trong cuộc chiến phạt đường đến nay chưa ai cản được, giờ đây Na Bá lại dùng làn da của mình để cản lấy thì đúng là không hãi hơi phí. Trong lúc hoang mang, Vô Tình vô ý quên đi là mình còn một đối thủ nữa, sợi roi da của Lỗ Lỗ Như Đao nhanh như cắt đã thoải mái chòng lấy người Vô Tình siết mạnh vào ỷ vân tọa. Một cú kéo mạnh của Lỗ Lỗ Như Đao làm sợi roi siết Vô Tình như muốn ná thở. Khi Vô Tình còn đang thân bất do kỳ thì Na Bá đã tung ra một bầu trời quyền ảnh nhắm thẳng vào anh ta. Thằng què nhiễu sự, để ta xem lần này ngươi sẽ dùng cách gì để thoát được nữa đây. Nếu như bị trúng trọn quyền này, Vô Tình dù có thoát chết thì chắc cũng chỉ còn nước nằm giường mà húp nước cháo chứ sống gì nổi nữa. Bên trong Vô Thượng Đình, nơi mật đạo đang có một cuộc chạm trán vô cùng căng thẳng. Chú chó sói đồng hoang lông xanh đang đối mặt cùng con ác khuyển chăn cừu.
Người này ngoài khí kình tỏa ra làm cho người ta cảm thấy hoảng sợ thì còn mang đến cho mình một cảm giác hết sức kỳ lạ. Cảm giác này là sự buồn bã đến đáng thương. Trong khi Lãnh Huyết cảm nhận kẻ trước mặt thì trong đầu của con ác huyền chỉ có mệnh lệnh mà chủ nhân của nó đã dặn dò. Bất cứ kẻ nào dám đặt chân vào địa lao thì giết không thương tiếc. Cùng với những bước chân di chuyển, hai cánh tay của con ác huyền đã quán đầy kình lực, cự ly vừa đủ song trường lập tức được đánh ra mà không nói lấy một lời. Ôi, hắn ta là ai vậy? Lãnh Huyết dù bị bất ngờ nhưng do đã thủ thế sẵn nên đã nhanh chóng né được đòn phủ đầu của đối phương. Là Phong Vân Thủ, người này là Lam Nguyên Sơn đó sao? Chân vừa chạm đất thì Lãnh Huyết thông qua trường thế cũng đã biết được người này là ai. Chẳng trách vừa rồi mình lại có cảm giác kỳ lạ như vậy. Tại sao Lam Nguyên Sơn mà mình từng biết giờ đây lại trở thành một thứ vũ khí giết người máu lạnh như vậy chứ? Lãnh Huyết chưa kịp hít hà thì trường thế của Lam Nguyên Sơn lại tới. Thế công cuồng mãnh khiến Lãnh Huyết phải liên tục thối lui. Đôi mắt của huynh ấy chỉ còn sự vô hồn và điên cuồng. Chắc chắn những điều này đều là do bọn ác nhân ở đây dùng thủ đoạn tà dị để khống chế. Chúng không biết đã dùng thủ pháp gì mà có thể biến đổi bản chất của huynh ấy thành một con rối độc ác như thế này. Bọn này quả thật rất hèn hạ và độc ác. Trong lúc Lãnh Huyết còn đang lăn tăn chưa biết xử trí thế nào thì Lam Nguyên Sơn vẫn tấn công ảo ảo như vũ bão. Kỹ năng của Lam Nguyên Sơn vẫn bá đạo như vậy, nếu như mình cứ lùi mãi thế này chắc chắn sẽ không thể trụ vững lâu được. Lãnh Huyết bối rối cũng phải thôi, vì đối diện với anh ta lúc này không phải là tử địch mà là một người đồng đội từng vào sinh ra từ Bảo Phen. Nhưng đó là câu chuyện của dị vãng, vì giờ đây thực tế kẻ đang đối đầu với Lãnh Huyết là một con ác huyền không còn một chút nhân tính nào. Vì đã mất đi lý trí và sự nhận thức, Lam Nguyên Sơn giờ đây chỉ biết thực hiện theo mệnh lệnh của chủ nhân. Mỗi trường mà anh ta đánh ra đều là từ quyết không chút nhân nhượng lưu tình. Ta phải làm sao đây, giết hay không giết? Phong Vân Thủ là loại võ công cực kỳ bá đạo. Khi chủ nhân của nó là một người có nội lực thâm hậu thì mỗi trường xuất ra đều đủ để đoạn thạch phân kim. Lãnh Huyết biết điều đó nhưng vẫn còn do dự trước khi xuất ra hiểm chiêu để vô hiệu hóa Lam Nguyên Sơn. Lãnh Huyết xưa nay xuất thủ chưa bao giờ lưu tình trước kẻ địch, nhưng đối thủ này lại là người từng cứu mạng anh ta. Hơn nữa người này đã mất đi ý thức của một con người làm Lãnh Huyết cảm thấy thương tâm vô cùng. Hãy tìm lấy một lý do để mình có thể ra tay. Trong một cuộc chiến khốc liệt như thế này thì chần chừ trong việc ra quyết định ắt sẽ phải nhận cái kết rất đắng. Đường lui trong mật đạo không nhiều nên cái kết mà Lãnh Huyết phải nhận cho sự do dự của mình cũng đã có. Một trường nặng đã được Lam Nguyên Sơn thẳng tay tống vào ngực của Lãnh Huyết, khiến Lãnh Huyết bị dập mạnh vào vách tường. Chúng phải đòn này, Lãnh Huyết lập tức ộc xì dầu ngay lập tức. Máu nóng như suối tuôn ra tưới đầy lên mặt của Lam Nguyên Sơn. Ngay khi tiếp xúc với máu của Lãnh Huyết, bất ngờ ánh mắt của Lam Nguyên Sơn có chuyển biến lạ thường. Đồng tử của Lam Nguyên Sơn bỗng trở lại ôn hòa, đòn thế tiếp theo cũng vì thế mà dừng lại giữa chừng. Lam Nguyên Sơn đang như ác thú bỗng dưng đứng ngây đơ ra bất động. Chuyện gì thế này? Một ý nghĩ bỗng lóe lên trong cái đầu rỗng tuếch của Lam Nguyên Sơn. Anh ta đôi mắt mở to nhìn chằm chằm vào kẻ trước mặt, sự điên cuồng đã hoàn toàn biến mất. To be continued.